một trong những cái chủ đề rất là quan trọng nhưng hay bị xem nhẹ, đó là bố trí và lựa chọn những cái phụ kiện ở trong bếp. Sai lầm phổ biến của mọi người đó là không có phân chia chức năng, không tận dụng được tối đa các cái không gian. Nó bắt chủ nhà phải chồng chất đồ bên trong, hay khiến chúng ta phải bước thêm vài bước nữa mới tới nó, chạy tới chạy lui trong bếp rất là tất bật. Bố trí các cái thao tác liên tiếp nhau theo cái flow nấu bếp của mọi người, vì căn bếp nó sẽ được mở ra mở vào mỗi ngày, và đây là những cái món đầu tư rất xứng đáng. Mọi người nhớ xem hết clip, vì phần số 2 tụi mình sẽ quay lại cái quá trình làm việc thực tế của Jess cho cái căn bếp, và nó sẽ rất là trực quan và dễ hiểu cho mọi người. Chào tất cả mọi người, mình là Jess và các bạn đang theo dõi Cat Studio Channel. Đây là kênh tụi mình chia sẻ những kiến thức về kiến trúc nội thất, kinh nghiệm làm nhà hay sửa nhà. Video mới sẽ được lên sóng hàng tuần vào 8 giờ tối thứ 6 hoặc Chủ nhật. Mọi người đừng quên bấm đăng ký và nhấn vào cái chuông để không bỏ lỡ bất kỳ một video nào của tụi mình ha. Hôm nay chúng ta sẽ thảo luận về một trong những cái chủ đề rất là quan trọng nhưng hay bị xem nhẹ hoặc là hay bị bỏ qua, đó là bố trí và lựa chọn những cái phụ kiện ở trong bếp. Video hôm nay sẽ chia làm 2 phần. Phần đầu Jess sẽ nói về 3 sai lầm phổ biến nhất mà mọi người hay mắc phải khi lựa chọn phụ kiện cho bếp. Và phần thứ 2 mọi người sẽ cùng với Jess ngồi đây và lựa chọn những cái bộ phụ kiện bếp bố trí như thế nào cho một cái dự án thực tế mà tụi mình đang làm cho khách hàng. Mọi người nhớ xem hết clip, vì phần số 2 tụi mình sẽ quay lại cái quá trình làm việc thực tế của Jess cho cái căn bếp này, và nó sẽ rất là trực quan và dễ hiểu cho mọi người. Bước vào phần 1, 3 sai lầm phổ biến của mọi người khi lựa chọn phụ kiện bếp, đó là không lựa chọn phụ kiện bếp. Tụi mình đã làm rất là nhiều các cái căn nhà mà cải tạo lại từ căn nhà cũ, thì khi tới khảo sát những căn bếp cũ thì thường xuyên là Jess sẽ thấy những cái hộc tủ bếp, hộc ngăn kéo bếp mà không sử dụng phụ kiện luôn. Nó chỉ có những cái cánh mở ra và bên trong nó chỉ có là những cái ngăn rỗng thôi. Nó bắt chủ nhà phải chồng chất đồ bên trong, hoặc là tự mua những cái ngăn kệ rất là tạm bợ và lộn xộn, để trong đó lâu ngày nó sẽ không đẹp mắt và đôi khi nó cũng không có được gọn gàng sạch sẽ nữa. Cái việc mà chọn các cái phụ kiện để trong cái tủ bếp á cũng thường xuyên bị xem nhẹ, thì thành ra là cuối cùng những cái bộ phụ kiện bếp mà mọi người dùng nó sẽ không có đạt chất lượng. Mọi người chọn những cái hãng, những cái đơn vị cung cấp mà không có đủ cái chất lượng lâu bền, vì căn bếp khi mà chúng ta sử dụng á, nó sẽ được mở ra mở vào mỗi ngày, thì những cái thiết bị phụ kiện đó nó bắt buộc phải đầu tư rất là nhiều. Việc này Jess đã từng nhắc tới ở rất là nhiều clip trong cái series sai lầm nội thất của mình, mọi người nhớ quay lại để theo dõi thêm. Vậy thì trở về với căn bếp, chúng ta cần phải đầu tư tập trung vào các cái bộ phận mà nó giúp chúng ta mở cánh tủ, kéo cánh tủ ra, kéo các cái ngăn kéo ra một cách mượt mà trong thời gian lâu dài, vì chúng ta sử dụng căn bếp mỗi ngày. Đó là rây kéo, bảng lề, phụ kiện bên trong tủ, tay nâng, tất cả những cái bộ phận đó cần phải được chúng ta đầu tư từ đầu, và đây là những cái món đầu tư rất xứng đáng để chúng ta không hối hận về lâu dài. Quan điểm của tụi mình là những cánh tủ, những cái hộc ngăn kéo nó sẽ tồn tại lâu, nhưng mà thường những cái tủ mà bị cót két sập xệ nó sẽ do cái rây kéo bảng lề nó không có được xịn á, cho nên là để cái bếp nó được sử dụng lâu bền á, thì cái phụ kiện mới là cái mấu chốt. Nhắc tới phụ kiện bếp trong các cái dự án của các studio thì tụi mình thường xuyên sử dụng của Blum, vì đây là một đơn vị mà tụi mình luôn tin tưởng về cái độ uy tín của nó và cái thời hạn bảo hành rất là lâu. Đồng thời những cái phụ kiện liên quan đến bảng lề, rây kéo, tay nâng, những cái phụ kiện bên trong tủ của Blum cũng được thiết kế rất là thông minh và chắc chắn. Sai lầm thứ 2 mà mọi người hay mắc phải trong căn bếp của mình đó là chúng ta thiếu quy hoạch. Thiếu quy hoạch là gì? Thiếu quy hoạch là không có phân chia chức năng theo như là khu vực đồ khô, khu vực đồ ướt, dụng cụ nấu ăn, dụng cụ để ăn. Tất cả những cái mà nó có chức năng riêng nó cần phải được quy hoạch đúng vị trí của nó. Thiếu quy hoạch cũng sẽ làm cho các bạn không tận dụng được tối đa các cái không gian bên trong các cái hộc tủ. Các ngăn kéo quá lớn này không có chia ngăn ở trong ngăn kéo, làm khó sử dụng cho các cái món đồ bếp của nhà mình. Hay là những cái góc chết của những căn bếp hình chữ L hay chữ U á, thường xuyên là bị bỏ qua hay là sử dụng phụ kiện không phù hợp, làm chúng ta không có tận dụng được hết các cái góc đó. Hoặc là cái này Jess hay gặp nhất nè, đó là ngăn kéo chúng ta chia đều hết, thì thành ra là có những cái ngăn mà chúng ta tận dụng không hết, có những ngăn thì lại bị thiếu, có những ngăn thì không vừa những cái món đồ lớn. Nên là cái việc quy hoạch lại
từng phân khu và quy hoạch lại chức năng của từng ngăn kéo, từng cái ngăn để đồ. Nó còn phải phù hợp với lại các cái nhóm món đồ mà chúng ta có trong bếp. Cái phần quy hoạch căn bếp nó cần phải được cá nhân hóa rất cao, vì các bạn biết là mỗi một cái người làm bếp họ sẽ có cái cách làm bếp khác nhau, nhưng tụ chung lại họ sẽ dùng dựa trên cái flow di chuyển mà Jess đã từng nói ở trong các cái video trước. Đó là chúng ta sẽ quy hoạch dựa trên các cái khu vực liên quan tới lưu trữ trước, sau đó chúng ta sẽ tới sơ chế, sau đó chúng ta sẽ tới khu vực nấu và tới khu vực rửa ráy sau khi nấu ăn và ăn xong. Thì đôi khi các bạn sẽ thấy cái flow nó khác một chút, ví dụ như là lưu trữ rồi tới sơ chế, rửa rồi mới tới nấu. Thì cái này nó sẽ tùy vô cái flow di chuyển của mỗi người, nhưng nó sẽ không có vượt quá xa những gì mà Jess vừa nói. Hay là của riêng hãng Bloom thì họ sẽ có những cái flow di chuyển như là lưu trữ khô này, lưu trữ chén dĩa này, rồi mới tới rửa, rồi tới chế biến, rồi tới nấu. Thì flow di chuyển này đã được Bloom nghiên cứu qua rất là nhiều năm, qua rất là nhiều quốc gia để đưa ra cho các bạn. Tuy nhiên là trong cái lúc mà làm việc dựa trên từng cái căn bếp á, thì các studio sẽ thường là biết được nền móng của cái flow di chuyển đó, và dựa trên cái cách chủ nhà của chúng ta làm bếp hay là cái người đầu bếp mà sẽ sử dụng cái bếp này, họ làm món gì, họ như thế nào, thì để chúng ta thiết kế một cách cá nhân hóa nhất có thể. Sai lầm số 3 là sai lầm cuối cùng mà Jess nhắc tới ngày hôm nay của mọi người ở trong căn bếp, đó là chúng ta bố trí không hợp lý các cái phụ kiện. Tức là chúng ta đã biết được là chúng ta sẽ cần đầu tư cho phụ kiện, nhưng mà khi mà chúng ta không đủ hiểu rõ bản thân mình cần gì thì chúng ta sẽ dễ dàng mắc phải cái sai lầm này, đó là bố trí không hợp lý. Ví dụ như là những cái đồ dùng mà chúng ta hay sử dụng, chúng ta lại để xa hơn cái tầm tay với của mình, khiến chúng ta khó với tới nó, hay khiến chúng ta phải bước thêm vài bước nữa mới tới nó. Thì cái việc này nó sẽ gây cản trở cho cái việc làm bếp, hoặc nó làm cho cái việc làm bếp nó mất nhiều năng lượng hơn và nó mất nhiều thời gian hơn. Bố trí không hợp lý nó còn là bố trí các cái thao tác liên tiếp nhau theo cái flow nấu bếp của mọi người, nhưng mà các bạn lại để những cái bố trí phụ kiện nó không có liên tiếp gần kề nhau. Cái này sẽ nói một lần, ví dụ cái cụm thùng rác, rồi bồn rửa, máy rửa chén mà nó không có được sắp xếp gần nhau á. Kể cả cái việc sơ chế trên cái bồn rửa của mình, khi mà chúng ta có những cái rác sơ chế, chúng ta không có ở gần cái thùng rác thì nó sẽ dễ dàng dẫn tới cái việc là chúng ta sẽ có một cái bịch rác nhỏ nhỏ ở đó để cho tiện, rồi sau đó chúng ta sẽ đem hốt. Thì nếu như các bạn bố trí thùng rác ở gần đó thì nó sẽ rất là thuận tiện, và căn bếp của chúng ta lúc nào cũng sẽ gọn gàng. Và máy rửa chén cũng vậy, chúng ta thường sẽ tráng chén ở trên bồn và chúng ta sẽ bỏ vào máy rửa chén. Thì những cái thức ăn thừa khi mà chúng ta tráng đó, chúng ta cũng sẽ cần một cái thùng rác ngay kế bên để chúng ta thực hiện cái việc này. Đó là một trong những cái ví dụ về sai lầm mọi người hay mắc phải khi mà bố trí không hợp lý. Chi tiết hơn nữa là các cái ngăn dụng cụ, ví dụ như dao, thớt, muỗng, đĩa phục vụ cho cái việc sơ chế chẳng hạn, nó không có ở gần nhau thì nó khiến cho cái việc di chuyển ở trong bếp nó rất là vất vả. Cho nên các bạn cần biết được là cái khu vực nào là khu vực sơ chế để chúng ta đặt những cái bộ phụ kiện liên quan đến sơ chế gần đó. Hay là lúc nấu ăn mà chúng ta không có những cái muỗng lớn, cái đũa để nấu ăn, hay là cái vá, tất cả những cái dụng cụ để mà chúng ta sử dụng trong cái quá trình xào nấu ăn ở trên bếp á, mà nó không gần mình á. Tại vì mọi người biết có nhiều cái món ăn mà làm là chúng ta cần phải nhanh tay và phải đúng lúc kịp thời, mà không có với tới cái dụng cụ á, thì nó sẽ gây cho chúng ta phải suy nghĩ hơi nhiều, và chúng ta phải chạy tới chạy lui trong bếp rất là panic, rất là tất bật, và nó sẽ cản trở quá trình nấu nướng của chúng ta rất nhiều. Cho nên cái sự liên kết giữa các ngăn kéo với nhau, liên kết giữa các cái bố trí liên quan đến chức năng của cái căn bếp nó cần phải được tính toán một cách khoa học để chọn phụ kiện bếp cho đúng. Ok, giờ tới phần thứ hai, chúng ta sẽ cùng lựa chọn phụ kiện bếp cho một cái căn bếp mà tụi mình đang thực hiện tại Cat Studio. Chắc chọn cái dự án này vì đây là một cái dự án có một căn bếp khá là tiêu biểu và có đầy đủ mọi thứ để cho mình có thể truyền tải được cho các bạn những cái kiến thức mà tụi mình vừa nói hồi nãy, áp dụng ngay lập tức vào cái căn bếp này. Mọi người cùng theo dõi nha. Căn bếp mà Jess chọn để nói ngày hôm nay nó rộng khoảng 60m², rất là lớn, và nó sẽ có một cái view ra hồ bơi rất đẹp. Chút xíu nữa mọi người sẽ được nhìn thấy trên mặt bằng. Cái điểm mấu chốt của căn bếp này là chủ nhà sẽ không phải là người trực tiếp nấu ăn, và họ sẽ có cái người nấu ăn riêng cho họ, và thi thoảng họ cũng sẽ mời những cái người đầu bếp về để nấu ăn ở trong cái căn bếp này và phục vụ cho thực khách tại nhà. Trong cái quá trình mà Jess lựa chọn cái phụ kiện cho căn bếp này, thì để mọi người sẽ hiểu được cái tư duy của mình khi mà mình sắp đặt phụ kiện cho một căn bếp, thì cũng chưa chắc đã phải là một phương án final, phương án cuối cùng cho dự án này. Tuy nhiên là Jess hy vọng là nó sẽ được 90-95% final, để đến khi thực hiện ra dự án mình có thể cho mọi người thấy được cái kết quả cuối cùng, thì như vậy sẽ rất là tuyệt vời. Bây giờ chúng ta sẽ cùng Jess thực hiện ha. Chúng ta đang nhìn vào mặt bằng của căn villa và chúng ta sẽ xác định được cái vị trí của khu bếp nó nằm ở đây. Thì đây là một vị trí rất đẹp vì nó nhìn thẳng ra một cái thiết kế hồ bơi rất ấn tượng. Đồng thời đây là một căn bếp mở, mình chỉ có thể thấy được nó chia sẻ không gian với lại phòng khách và phòng ăn ở ngoài đây.
Vậy thiết kế của căn bếp cần được tập trung chú trọng vào thẩm mỹ rất cao, vì tất cả mọi góc nhìn đều có thể nhìn thấy được toàn bộ khu vực bếp của nhà mình. Cái hướng di chuyển đầu tiên khi mà bước vào bếp đó là chúng ta sẽ quẹo qua tay phải bên này. Từ đây chúng ta cũng sẽ nhìn thẳng vào đây. Vậy thì chúng ta sẽ xác định ngay lập tức đây chính là cái bức tường cần để tạo ra cái ấn tượng đẹp nhất cho căn bếp. Vì vậy cho nên tụi mình đã chọn cái khu vực này làm thành một cái khu vực trang trí tủ rượu rất lớn. Tụi mình đã sử dụng cái đá xuyên sáng và một cái hệ tủ trong suốt bằng kính cường lực rất là ấn tượng ở khu vực này. Nó vừa đơn giản thôi nhưng mà nó sẽ tạo được đủ cái sự chú ý cho mọi người khi mà quẹo vào cái căn bếp này. Vậy thì các cái khu vực còn lại đó chính là cái bức tường này và cái đảo bếp sẽ cần để cho chúng ta thực hiện được hai mục đích. Thứ nhất là phải đáp ứng đầy đủ tất cả các công năng về ẩm thực. Thứ hai là nó cũng phải được nhìn vào rất đẹp, tại vì nó sẽ là thứ mà khi chúng ta bước từ hồ bơi chúng ta sẽ nhìn trực diện vào đó. Về thẩm mỹ thì tụi mình đã lựa chọn những cái màu sắc chất liệu liên quan từ ngoài thống nhất vào bên trong. Nó mang một cái màu sắc rất là thanh lịch và nhã nhặn. Tụi mình chỉ nhấn lên một chút xíu ở các cái vân đá và các cái vải bọc của cái stool ngồi ngay đảo bếp. Các cái thiết bị như lò nướng, máy hâm nóng, tủ rượu, bếp, bồn rửa đã được đặt vào vị trí. Thì bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào việc chọn lựa phụ kiện cho căn bếp này ha. Đầu tiên chắc sẽ nói về flow di chuyển. Nhìn vào cái layout bếp này chúng ta sẽ thấy được cái flow di chuyển nó sẽ bắt đầu từ ngoài vào trong như vậy. Thì đầu tiên Jess sẽ muốn sắp xếp một cái khu vực lưu trữ nằm ở đây. Ngay khi mà chúng ta đem thực phẩm về và lưu trữ thì chúng ta sẽ có ngay cái khu vực lưu trữ ở ngay điểm bắt đầu của căn bếp. Sau đó sẽ là khu vực sơ chế. Jess đang muốn tạo ra một khu vực sơ chế song song kể cả bên phía đảo bếp với bên bồn rửa để tăng cái diện tích sơ chế lên và để thao tác một cách thoải mái hơn cho cái người nấu bếp. Tiếp theo là khu vực nấu, thì khu vực nấu nó sẽ bao gồm cái khu không gian này. Vì căn bếp này chúng ta sẽ sử dụng toàn bộ những cái phụ kiện của Bloom cung cấp, cho nên là Jess sẽ thử đối chiếu xem là cái bố trí mà hồi nãy Jess suy nghĩ trong đầu nó có trùng với lại các flow di chuyển mà Bloom đã nghiên cứu hay không. Bước đầu tiên của Bloom đó là cái khu vực lưu trữ khô, bao gồm cái tủ lạnh của mình ha, rồi có cái lưu trữ chén dĩa là bước số 2. Tiếp theo Bloom thì sẽ tới khu vực rửa, thì đây chính là khu vực rửa của mình. Sau đó theo Bloom thì sẽ tới khu vực chế biến, vậy thì đây chính là khu vực chế biến của mình, có thể sử dụng luôn đối xứng ở bàn đảo. Rồi tới khu vực nấu nướng là cuối cùng. Vậy thì cái flow di chuyển của Bloom và Jess nãy giờ nó có một cái sự tương đồng rất cao. Chúng ta sẽ cùng bước vào từng khu vực để lựa chọn những cái phụ kiện bếp phù hợp. Trước hết chúng ta sẽ nói về khu vực lưu trữ của căn nhà này. Jess sẽ cho mọi người xem giao diện 3D của khu vực lưu trữ trước. Đó chính là cái hệ tủ nằm ngay lối vào của căn bếp, cộng với lại tất cả những cái hệ tủ phía trên cao mà chúng ta không sử dụng hàng ngày, chúng ta sẽ sử dụng làm lưu trữ. Trên bản vẽ mặt đứng nó sẽ trông như thế này. Đầu tiên đó là một chiếc tủ lạnh âm cánh tủ để lưu trữ thực phẩm. Kế bên đó Jess bố trí một cái tủ đồ khô sử dụng Space Tower của Bloom. Đây là cái bộ phụ kiện mà kể cả Jess lẫn khách hàng của mình, rất nhiều khách hàng ưa thích, tại vì nó rất là tiện sử dụng. Tại vì khi mà nó mở cái cánh tủ này ra, nó sẽ có một hệ rất nhiều các cái ngăn kéo trong đó. Đối với những cái ngăn kéo nằm bên trong cái Space Tower thì trọng tải của nó như mọi người cũng biết là nó tới 70 kg lận, cho nên đựng được rất là nhiều các cái đồ khô, những cái hũ nặng thủy tinh, những cái món đồ mà chúng ta sẽ sử dụng cho toàn bộ căn bếp nằm trong hai cái ngăn này. Riêng cái Space Tower thì các cái ngăn kéo mở rộng hoàn toàn, giúp chúng ta có thể nhìn rõ được bên trong ngăn và dễ dàng tiếp cận các vật dụng từ cả ba phía. Tại vì Jess không có thích những cái tủ mà chúng ta phải với hết cái cánh tay vào rồi mò mẫm coi là cái món đồ của mình nằm đâu. Tuy nhiên riêng cái căn bếp này vì cái chiều cao từ đây xuống đây của nó rất là lớn, cho nên Jess muốn add thêm một cái space step ở ngay dưới này để cho người làm bếp họ có thể bước lên cái bậc đó để họ với tay tới những cái ngăn ở trên cao. Riêng cái Space Step này nó sẽ chịu tải được tới 150 kg lận, cho nên đây là một cái phụ kiện mà theo Jess là rất là hữu dụng ở trong một cái căn bếp có cái chiều cao lớn. Ngoài các cái khu vực lưu trữ đồ khô và đồ ướt thì chúng ta sẽ có cái khu vực lưu trữ chén dĩa ở ngay đối diện. Nó nằm ở đây trên mặt bằng, Jess sẽ chỉ cho mọi người. Nó rất là thuận tiện. Đây là 6 cái ngăn kéo mà Jess nghĩ là Jess sẽ sử dụng các cái ray hộp của Bloom. Để khi mà chúng ta kéo cái ngăn kéo ra, cái hai bên hông của cái ngăn kéo lộ ra ngoài cũng sẽ rất là đẹp. Ở trong các cái ngăn kéo này Jess sẽ bổ sung những cái phụ kiện chia ngăn và đựng chén dĩa ở trong đây.
để làm cho nó công năng hơn nữa. Đối với tất cả những cái ngăn tủ trên cao này thì thực ra là vì căn bếp rất cao, trần cao, cho nên là những cái ngăn này sẽ ít được sử dụng. Tuy nhiên đến khi sử dụng thì nó lại cần cái chức năng tiện dụng, tại vì khi mà chúng ta leo trèo lên cao á, chúng ta không thể nào mà một tay giữ cái cánh tủ và một tay thao tác bỏ đồ vào tủ hay lấy đồ trong tủ ra. Vì vậy cho nên Jess nghĩ là sẽ add thêm cái tay nâng Aventos của Bloom vào đây, để khi mà mở tủ ra chúng ta sẽ không có tốn sức, mà khi đóng vào nó cũng sẽ đảm bảo được cái sự êm đềm, nó không có bị sập mạnh vào trong cái tủ của mình. Đối với cái dòng tay nâng Aventos của Bloom thì Jess thích cái chế độ dừng đa điểm của nó, tại vì nó sẽ giúp cho mọi người giữ được cái cánh tủ luôn trong cái tầm tay. Tại vì mình muốn dừng ở đâu mình sẽ dừng được ở đó, và đến khi mình kéo xuống nó cũng đúng cái tầm tay của mình. Đó là cái điểm mà Jess rất là thích ở Aventos. Tiếp theo là khu vực sơ chế của chúng ta. Như Jess đã nói, Jess có một cái khu vực sơ chế đối xứng, tăng cái diện tích sử dụng sơ chế hơn và làm cho nó công năng hơn. Ở trên mặt đứng, khu vực sơ chế nó luôn có một cái bồn rửa, kế bên là một cái thùng rác và một cái mặt phẳng để mà chúng ta thao tác trong cái quá trình mà chúng ta sơ chế. Ở bên trên của bồn rửa thì lại là một cái cánh tay nâng khác để chúng ta có thể cất vào những cái chén dĩa nào đó mà thuận tay chúng ta cất khi mà chúng ta vừa mới rửa xong chẳng hạn. Khi mà tụi mình chọn cái khu vực sơ chế đối xứng nhau á, thì nó sẽ giúp cho không chỉ một người đứng nấu mà có những cái người phụ bếp đứng bên cạnh cũng sẽ rất là thuận tiện để sử dụng. Nó bao gồm một cái máy rửa chén, đương nhiên rồi, chúng ta tráng chén và quay lưng lại là chúng ta đã bỏ vào cái máy rửa chén được một cách rất thuận tiện. Thì từ cái máy rửa chén này mà làm xong á, chúng ta lại có thể đưa chén qua cái khu vực lưu trữ chén ở ngay kế bên. Thì đây là một cái flow di chuyển khá là hiệu quả trong bếp. Đối với những cái ngăn kéo kế bên này thì đều là những cái ngăn kéo chứa đựng những cái dụng cụ để mà chúng ta sơ chế màng bọc thực phẩm, dao, dụng cụ sơ chế, dụng cụ làm bếp, thớt. Các bạn có thể thấy trong bản vẽ phối cảnh 3D, đối diện với cái bếp từ nó có một cái bếp teppanyaki để đầu bếp có thể biểu diễn đồ ăn trên đó. Tuy nhiên là trong bản vẽ kỹ thuật thì lại không có, là vì chúng mình đã di dời cái bếp này qua cái bếp ngoài trời, bếp ướt của mình. Cho nên phương án cuối cùng ở cái bếp khô này sẽ không có cái teppanyaki nữa. Thì đây là một điều mà mọi người sẽ lưu ý, là có một cái sự khác biệt nhỏ trong quá trình trình bày. Về thẩm mỹ thì bởi vì đây là một cái đảo bếp rất lớn, nó có chiều dài tới 6m4 lận, cho nên là Jess không có muốn tất cả mọi thứ đều chia ngăn kéo giống nhau. Bổ sung thêm các cái cánh mở để làm cho cái căn đảo bếp này nó thú vị hơn về mặt thẩm mỹ. Thì như vậy chúng ta sẽ không có bị kiểu nhìn thấy rất là nhiều các cái tay nắm đều trên một cái mặt phẳng. Đối với các hộc tủ cánh mở bên dưới thì Jess đang suy nghĩ là nó vẫn phải là những cái hộc kéo âm ở bên trong. Jess sẽ sử dụng những cái sản phẩm ngăn kéo âm của dòng Legra Box. Đồng thời đối với các cái cánh mở bên ngoài, mình nghĩ là mình sẽ sử dụng cái kiểu cánh mẹ bồng con và phụ kiện Revego xếp gọn cánh vào bên trong tủ, để đến khi mà chúng ta mở ra chỉ sử dụng một tay thôi, chúng ta sẽ có một không gian rất thoáng để di chuyển mà không vướng bất kỳ một thứ gì cả. Thì để hoàn thành cái khu vực sơ chế thì đối với một căn bếp lớn như vậy, Jess bố trí thêm một cái thùng rác nằm ở bên phía bên đối diện này nữa. Thì như vậy chúng ta sẽ không có bị phải di chuyển rất dài để tới được một cái thùng rác duy nhất ở đây, mà chúng ta có tới 2 cái thùng rác lận. Như vậy nó sẽ rất là thuận tiện kể cả khi nấu ăn, kể cả khi sơ chế. Bây giờ chúng ta sẽ tới với khu vực nấu này và chúng ta sẽ mổ xẻ xem chúng ta sẽ sử dụng những cái phụ kiện nào cho khu vực này nhé. Đối với khu vực nấu thì nó cần phải đạt được cái mục đích là tạo cho cái người nấu bếp có được tất cả những gì họ cần trong tầm tay với. Khi mà họ đứng ở đây để nấu, Jess đang bố trí cái căn bếp ngay đây, một cái bếp từ ngay đây. Thì cây kế bên Jess sẽ bố trí một cái kệ gia vị. Jess nghĩ là Jess sẽ sử dụng những cái ngăn kéo của Space Twins để đựng gia vị, vì đây là nơi để cất giữ những vật dụng hẹp như là chai lọ, thớt, gia vị. Riêng cái phụ kiện này của Bloom thì nó có cái ray trượt lệch chéo, thì chỉ cần lắp một cặp ray lắp chéo thay vì 2 cặp để tạo thêm được các cái không gian lưu trữ và chịu tải rất là cao, tới 20 kg lận. Cho nên là Jess nghĩ chỉ cần một cái bộ Space Twin này thôi là đã có thể giúp cho cái người đầu bếp thuận tiện lắm rồi. Nhưng mà kế bên mình có bố trí thêm 3 cái ngăn kéo này với những cái phụ kiện chia ngăn bên trong để đựng thêm những cái chai lọ gia vị, những cái khay chia nhỏ nhỏ bên trong để chúng ta đựng những lọ gia vị nhỏ nhỏ, vừa đẹp mắt lại vừa gọn gàng, dễ thao tác sử dụng. Bên dưới cái bếp từ và ở kế bên nó thì Jess sử dụng những ngăn kéo âm để những cái bộ son nồi vào đây. Thì lưu ý khi mà để son nồi á, thì tụi mình sẽ thường chia cái chiều sâu của ngăn kéo rất là sâu, cho nên chọn cái bộ phụ kiện mà có chiều sâu lớn ở khu vực này là rất quan trọng.
Về mặt thẩm mỹ thì mình cũng chia hai cánh mở như là cái phần đảo đối diện kia, để nó không có bị chia nhỏ quá nhiều ngăn kéo ở khu vực này, nhìn nó sẽ không có đẹp mắt. Bên cạnh khu vực bếp thì nó sẽ có những cái thiết bị lò nướng hâm nóng thực phẩm, thì ở đây riêng biệt cái phần này mình sẽ có những cái ngăn kéo âm để chúng ta bỏ vào những cái phụ kiện liên quan tới nướng, hâm nóng, để những cái dụng cụ cần thiết như là cái bộ cắt màng bọc thực phẩm hay là giấy bạc. Cái hay của Bloom á, là họ có sẵn những cái bộ phụ kiện để cắt màng bọc thực phẩm luôn, thì thành ra là mình có thể bố trí chia ngăn ở trong các cái ngăn kéo ngay tại cái vị trí mà chúng ta cần. Ở trên này cũng có một cái khu vực lưu trữ riêng cho nó, để dành cho khu vực này, để khi mà chúng ta làm thao tác gì là chúng ta đứng ở đó là chúng ta có tất cả mọi thứ xung quanh. Sau khi nấu xong thì chúng ta sẽ cần bày biện đồ ăn ra, thì Jess gọi thêm cái khu vực extra này là khu vực chuẩn bị đồ ăn, dọn bàn, dọn dĩa đồ ăn ra. Thì Jess đang có hai vị trí cho một cái đảo bếp đối diện khu vực nấu xong chúng ta bày ra như thế nào. Nấu xong thì chúng ta sẽ có hai khu vực ở hai bên này là một cái mặt phẳng lớn, nó để phục vụ tùy theo cái người nấu và cái món ăn. Ví dụ khi mà chúng ta nhìn vào mặt bằng, chúng ta sẽ thấy khi mà chúng ta ăn sáng không có cần dùng bếp thì chúng ta có thể sử dụng những cái ngăn tủ đồ khô này và chúng ta bày biện ra đây để ngồi ăn sáng cùng nhau. Còn đối với khu vực còn lại thì chúng ta có thể bày biện những cái món ăn để có thể phục vụ trực tiếp ra. Ở ngoài này Jess có bố trí một cái bàn ăn ngoài hồ bơi, thì cái việc soạn bàn ra, soạn đồ ăn ra nó có thể thao tác được ở đây sau khi nấu và chúng ta bê thẳng ra đó. Thì đó là toàn bộ cái căn bếp mà Jess nghĩ là nó sẽ rất đầy đủ công năng và nó sẽ phù hợp cho nhiều loại đầu bếp khác nhau để sử dụng ở trong đây. Với cái flow di chuyển đã theo cái kinh nghiệm làm bếp của tụi mình và cái nghiên cứu lâu đời của Bloom, Jess tin là đây sẽ là một cái căn bếp rất lý tưởng. Cảm ơn mọi người đã cùng đồng hành với Jess ngày hôm nay. Hy vọng là mọi người đã có một cái trải nghiệm chọn lựa phụ kiện bếp thật là thú vị. Bloom là một đối tác mà tụi mình đã đồng hành cùng rất là nhiều năm nay và tụi mình rất là tin tưởng sử dụng các cái dòng sản phẩm của họ. Và họ có một cái hệ thống showroom rất là trực quan, nên mọi người có thể tới tham quan showroom của họ để trải nghiệm xem mình phù hợp với lại những cái phụ kiện như thế nào. Mọi thông tin của Bloom mình sẽ để bên dưới description, mọi người check ở bên dưới ha. Jess cũng có luôn một cái series về nhà bếp, tất tần tật về nhà bếp mà tụi mình đang build, thì nó đã có sẵn những cái video trước, mọi người có thể xem thêm để có thêm cái idea, có thêm những cái kiến thức về nhà bếp. Tạm biệt mọi người và hẹn mọi người ở video tuần sau.